Xin kính chào quý vị đang theo dõi kênh YouTube của báo Tiền Phong. Ngay sau đây mời quý vị đến với những tin tức thời sự mà chúng tôi vừa cập nhật trong suốt những giờ qua. Iran công bố video cho thấy hầm ngầm chứa UAV của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRGC, nơi cất giữ vũ khí được sử dụng để tấn công căn cứ Mỹ. Video do hãng thông tấn nhà nước Iran Fast News Agency công bố cho thấy hàng loạt máy bay không người lái xếp hàng dài trong đường hầm ngầm hoặc được chất lên bệ phóng tên lửa. Quốc kỳ Iran và hình ảnh của cố lãnh đạo tối cao Ayatollah Ali Khamenei được treo trên các bức tường. Có thể thấy, tên lửa và máy bay không người lái được phóng từ nhiều khu vực và bắn vào những nơi mà hãng tin Fars cho là căn cứ của Mỹ. Việc phát hành video được dàn dựng công phu này là một phần trong chiến dịch truyền thông của Iran sau cuộc tấn công phối hợp giữa Mỹ và Israel vào nước này. Hiện chưa rõ đoạn phim được quay khi nào và ở đâu, cũng như liệu nó có cho thấy máy bay không người lái và tên lửa được sử dụng trong hành động trả đũa của Iran đối với cuộc tấn công chung của Mỹ và Israel hay không. Kết thúc video là dòng chữ "Hãy chờ tiếng chuông báo tử" vang lên một lần nữa. Trong diễn biến mới nhất, quân đội Israel thông tin Iran phóng một loạt tên lửa mới về phía Israel. Lực lượng phòng vệ Israel IDF cho biết các hệ thống phòng thủ đang hoạt động để đánh chặn mối đe dọa. Đồng thời cho biết thêm các cảnh báo sơ bộ đã được gửi đến điện thoại di động ở những khu vực bị ảnh hưởng. Tại Bahrain, còi báo động cũng được nghe thấy vang lên trên khắp nước này và chính quyền kêu gọi người dân giữ bình tĩnh, di chuyển đến nơi an toàn gần nhất trong một bài đăng trên X. Trong khi đó, quân đội Israel tuyên bố tăng cường và đẩy mạnh cuộc tấn công vào Lebanon, cũng như tăng cường triển khai quân dọc biên giới. Thiếu tướng Rafi Milou, chỉ huy Bộ Tư lệnh phía Bắc của lực lượng phòng vệ Israel cho hay: ngay sau vụ phóng tên lửa của Hezbollah, chúng tôi phát động đợt tấn công quy mô lớn đầu tiên ở Beirut và miền nam Lebanon nhắm vào nhân vật cấp cao, trụ sở và cơ sở hạ tầng. Việc Iran mất đi bao nhiêu nhân vật cấp cao trong cuộc tấn công của Mỹ và Israel nhắm vào nước này từ ngày 28 tháng 2 vẫn là câu hỏi lớn. Theo Guardian, truyền thông Israel đưa tin Iran mất đi tới 30 nhân vật cấp cao chỉ trong 30 giây đầu tiên của chiến dịch. Cụ thể hơn, kênh 12, một kênh truyền hình của Israel, đã dẫn lời các quan chức giấu tên khi đưa ra tuyên bố nói trên. Các nguồn tin này cũng tiết lộ quân đội Israel đã sử dụng chiến thuật đánh lạc hướng để vô hiệu hóa gián điệp Iran trong buổi sáng trước cuộc tấn công bất ngờ. Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết 48 lãnh đạo Iran thiệt mạng trong 2 ngày tấn công. Phía Iran cho đến giờ chỉ mới xác nhận cái chết của các nhân vật dưới đây theo Tasnim và tờ Hindu. 1. Lãnh tụ tối cao Ayatollah Sayyid Ali Khamenei. Ông Khamenei trở thành lãnh tụ tối cao của đất nước vào năm 1989 sau cái chết của người sáng lập cuộc cách mạng Ruhollah Khomeini. Ông là tổng tư lệnh thực sự, có tiếng nói cuối cùng về mọi vấn đề chính sách và tôn giáo. 2. Cố vấn cấp cao của lãnh tụ tối cao, cựu Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ali Shamkhani. Trong những tháng cuối đời, ông là nhân vật chủ chốt giám sát các cuộc đàm phán với Mỹ liên quan đến chương trình hạt nhân của Iran. 3. Tổng tham mưu trưởng lực lượng vũ trang Abdurrahim Mousavi. Chỉ vài ngày trước khi qua đời, ông Mousavi đã đưa ra một số cảnh báo đối với Mỹ, tuyên bố rằng bất kỳ cuộc đối đầu quân sự nào cũng sẽ là một bài học khó quên cho Tổng thống Mỹ Donald Trump. Ông là nhân vật trung tâm trong việc hiện đại hóa các chiến lược răn đe bằng tên lửa và máy bay không người lái của Iran. 4. Bộ trưởng Quốc phòng Amir Nazizadeh. Ông cũng từng giữ chức tư lệnh không quân Cộng hòa Hồi giáo Iran IRIAF từ năm 2018 đến năm 2021. 5. Tư lệnh lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo IRGC Mohammad Pakpour. Ông là tư lệnh lực lượng lục quân IRGC cho đến năm 2025 khi ông đảm nhận vai trò người đứng đầu tổng thể vào tháng 6 năm 2025 sau cái chết của người tiền nhiệm Hossein Salami. Ngoài ra, ngày 2 tháng 3, Iran thừa nhận 7 chỉ huy quân sự thiệt mạng, theo hãng thông tấn bán chính thức Tasnim. 7 chỉ huy này là Chánh văn phòng Tổng tư lệnh tối cao Mohammad Sirazi, cùng cấp phó là Akbar Ebrahimzadeh, lãnh đạo Cục Tác chiến Bộ Tổng tham mưu Bahram Hosseini Motlaq, Phó lãnh đạo Cục Tình báo thuộc Bộ Tổng tham mưu quân đội Saleh Asadi, Phó lãnh đạo Cục Hậu cần và Bảo đảm Kỹ thuật Mohsen Dare Baghi, lãnh đạo Cục Tình báo Cảnh sát Quốc gia Gholamreza Rezayan và lãnh đạo Cục Hậu cần Hassan Ali Tazik. Trong bối cảnh căng thẳng Trung Đông leo thang, tên lửa Khebaskan nổi lên như một biểu tượng của sức mạnh quân sự Iran, kết hợp công nghệ nhiên liệu rán hiện đại và khả năng tấn công chính xác cao,
khiến nó trở thành mối đe dọa đáng kể đối với các hệ thống phòng thủ khu vực. Với tầm bắn lên tới 1.450 km, tên lửa đạn đạo tầm trung này không chỉ thể hiện bước tiến vượt bậc trong chương trình tên lửa của Iran, mà còn khẳng định vị thế của nước này trong lĩnh vực vũ khí chiến lược, đặc biệt khi đã được triển khai trong các chiến dịch thực tế gần đây. Tên lửa Khebaskan là sản phẩm của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRGC, được công bố lần đầu tiên vào năm 2022. Tên gọi Khebaskan lấy cảm hứng từ một trận chiến lịch sử trong đạo Hồi, phản ánh giá trị ý thức hệ mà Iran thường gắn liền với các vũ khí của mình. Là một tên lửa đạn đạo tầm trung MRBM, Khebaskan thuộc thế hệ tên lửa nhiên liệu rắn, khác biệt so với các mẫu cũ sử dụng nhiên liệu lỏng, dễ bị phát hiện và chuẩn bị lâu hơn. Công nghệ nhiên liệu rắn cho phép tên lửa được lưu trữ sẵn sàng trong thời gian dài mà không cần bảo dưỡng phức tạp, đồng thời giảm thời gian chuẩn bị phóng xuống chỉ còn vài phút, tăng cường tính bất ngờ và khả năng sống sót trong môi trường tác chiến. Về thông số kỹ thuật, tên lửa Khebaskan được thiết kế với cấu trúc một tầng duy nhất, giúp đơn giản hóa quy trình sản xuất và vận hành. Tầm bắn tối đa đạt khoảng 1.450 km, cho phép tên lửa Khebaskan bao phủ các mục tiêu từ Iran đến các khu vực như Israel, các căn cứ Mỹ ở Trung Đông hoặc thậm chí một phần châu Âu. Trọng lượng đầu đạn dao động từ 450 đến 600 kg, đủ để mang theo các loại tải trọng thông thường hoặc có thể là đầu đạn phân mảnh để tăng hiệu quả sát thương. Điểm nổi bật là khả năng cơ động ở giai đoạn tái nhập khí quyển, Maneuverable Entry Vehicle (MARV), cho phép đầu đạn thay đổi quỹ đạo bất ngờ, né tránh các hệ thống phòng thủ tên lửa như Iron Dome hay Arrow của Israel. Điều này làm tăng đáng kể khả năng xuyên thủng lá chắn phòng không, biến tên lửa Khebaskan thành một vũ khí khó bị đánh chặn. Công nghệ dẫn đường của tên lửa Khebaskan kết hợp hệ thống định vị quán tính INS với hỗ trợ từ vệ tinh mang lại độ chính xác cao với sai số vòng tròn CEP ước tính chỉ vài chục mét. So với các tên lửa cũ như Starhab-3 sử dụng nhiên liệu lỏng, Khebaskan có độ chính xác vượt trội nhờ tích hợp cảm biến hiện đại và thuật toán điều khiển tiên tiến, giúp nó phù hợp với các cuộc tấn công điểm chính xác thay vì tấn công diện rộng. Hệ thống đẩy sử dụng nhiên liệu rắn composite, cung cấp lực đẩy mạnh mẽ và ổn định, cho phép tên lửa đạt tốc độ siêu thanh ở giai đoạn cuối, tăng cường khả năng xuyên thủng. Iran đã đầu tư mạnh vào công nghệ này để giảm sự phụ thuộc vào nhập khẩu với các linh kiện chủ yếu được sản xuất nội địa, bao gồm động cơ và hệ thống điện tử. Ngoài ra, tên lửa Khebaskan còn được thiết kế với tính cơ động cao, có thể phóng từ các bệ phóng di động trên xe tải hoặc tàu ngầm, giúp tránh bị phát hiện bởi vệ tinh do thám. Kích thước gọn nhẹ hơn so với các mẫu MRBM khác, với chiều dài ước tính khoảng 13 đến 15 m và đường kính thân khoảng 1,2 m, làm cho nó dễ dàng ẩn náu và di chuyển trong địa hình phức tạp của Iran. Trong các thử nghiệm và triển khai thực tế, tên lửa này đã chứng minh hiệu quả, đặc biệt trong việc vượt qua các lớp phòng thủ đa tầng. Sự phát triển của tên lửa Khebaskan phản ánh chiến lược của Iran nhằm xây dựng kho vũ khí đạn đạo đa dạng, từ tên lửa tầm ngắn đến tầm xa, nhằm duy trì lợi thế răn đe trong khu vực. Tên lửa Khebaskan đại diện cho đỉnh cao công nghệ tên lửa đạn đạo của Iran, với sự kết hợp hoàn hảo giữa nhiên liệu rắn, dẫn đường chính xác và khả năng cơ động, khiến nó trở thành một yếu tố quan trọng trong cán cân quyền lực Trung Đông. Trong tương lai, các biến thể nâng cấp có thể mở rộng tầm bắn hoặc tích hợp đầu đạn hạt nhân, dù Iran luôn khẳng định chương trình tên lửa của mình chỉ mang tính phòng thủ. Việc theo dõi sự phát triển của vũ khí này sẽ tiếp tục là chủ đề nóng trong các phân tích an ninh toàn cầu. Trong số các địa điểm bị tấn công ở Iran có các căn cứ quân sự, nơi ở của lãnh tụ tối cao Ali Khamenei, một trường tiểu học dành cho nữ sinh ở Minab, một thành phố thuộc tỉnh Hormozgan ở miền nam Iran, nơi được cho là có ít nhất 148 người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương. Ngoại trưởng Iran Abbas Araghchi cho biết hàng chục trẻ em vô tội đã bị thiệt mạng trong vụ tấn công vào trường học này và rằng hành động đó chắc chắn sẽ bị đáp trả. Sáng 28 tháng 2, Mỹ và Israel phối hợp thực hiện một cuộc tấn công quy mô lớn vào Iran, cả từ trên biển và trên không. Cuộc tấn công nhằm vào hàng loạt mục tiêu ở các thành phố lớn của Iran, bao gồm cả Tehran, trong bối cảnh Mỹ và Iran vừa kết thúc một vòng đàm phán ở Geneva thông qua vai trò trung gian của Oman và dự kiến nối lại đàm phán vào tuần tới. Mỹ và Israel nói rằng chiến dịch không kích nhằm ngăn chặn các mối đe dọa tên lửa và hạt nhân từ Iran,
Đến nay, Iran xác nhận một loạt quan chức chỉ huy quân đội cấp cao của nước này thiệt mạng, trong đó có lãnh tụ tối cao Ali Khamenei, Bộ trưởng Quốc phòng Aziz Nasirzadev, Tổng tham mưu trưởng lực lượng vũ trang Iran Abdurrahim Mousavi. Iran đã ngay lập tức đáp trả thông qua các cuộc tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái nhằm vào Israel và các căn cứ quân sự của Mỹ ở khắp Trung Đông. Thiếu tướng Ebrahim Jabari thuộc lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo IRGC cho biết Iran đã phóng tới 1.200 tên lửa để đáp trả. Quan chức này nói với kênh truyền hình Al-Mayadin, khoảng 1.200 tên lửa đã được phóng từ Iran theo nhiều hướng khác nhau. Theo truyền thông, các căn cứ quân sự của Mỹ tại Bahrain, Jordan, Qatar, Kuwait, UAE và Ả Rập Xê Út cũng bị nhắm mục tiêu. IRGC tuyên bố chiến dịch tấn công dữ dội nhất trong lịch sử Iran sẽ bắt đầu bất cứ lúc nào nhằm vào Israel và Mỹ và cảnh báo tiếp tục tấn công cho đến khi nào Mỹ và Israel ngừng mọi hành động khiêu khích. Lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo IRGC cảnh báo hôm 1 tháng 3, các chiến dịch tấn công dữ dội nhất trong lịch sử lực lượng vũ trang Cộng hòa Hồi giáo Iran sẽ sớm bắt đầu nhằm vào các vùng lãnh thổ và căn cứ bị kiểm soát của Mỹ. Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump cảnh báo Iran ngừng đáp trả, nếu không họ sẽ phải đối mặt với phản ứng dữ dội từ Mỹ. Ông Trump viết trong một bài đăng trên Truth Social vào hôm 1 tháng 3, Iran vừa tuyên bố rằng hôm nay họ sẽ tấn công rất mạnh, mạnh hơn bất kỳ lần nào trước đây. Tuy nhiên, họ tốt hơn hết là đừng làm vậy. Bởi nếu họ làm, chúng ta sẽ đáp trả bằng sức mạnh chưa từng được kiểm chứng trước đây. Các cuộc tấn công qua lại vẫn tiếp tục. Trong diễn biến mới nhất, quân đội Israel cho biết họ đã tấn công trung tâm Tehran lần đầu tiên kể từ khi chiến dịch tập kích mới diễn ra. Tuyên bố được đăng trên Telegram cho hay mục tiêu là những khu vực của chính quyền Iran. Thông báo nói thêm rằng, trong ngày qua, các cuộc tấn công đang nhằm thiết lập ưu thế trên không và mở đường tới Tehran. Những cột khói lớn được nhìn thấy bốc lên từ Tehran. Cộng đồng quốc tế đã chỉ trích chiến dịch quân sự của Mỹ và Israel, kêu gọi các bên kiềm chế tối đa, chấm dứt các hành động thù địch ngay lập tức.